Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial của mình. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách vẽ hoa cúc. Ok, đầu tiên anh em hãy vẽ cho mình một hình tròn. Tiếp theo anh em muốn bông hoa cúc hướng về đâu, phác thảo cho mình thêm một hình tròn nhỏ sẽ là tâm của bông hoa. Tiếp theo phác thêm cho mình một hình tròn. Phần hình tròn này sẽ là phần mép của cánh hoa ở trong phần nụ của bông hoa. Sau khi đã phác được 3 hình tròn, bây giờ các bạn hãy phác cho mình những đường cong. Bước tiếp theo, phác thảo phần cánh hoa xếp vào nhau thành nụ hoa. Anh em có thể nhìn thấy cái vòng tròn thứ ba mà khi mình phác sẽ là mép đỉnh trên cánh vào cái nụ hoa. Sau khi đã phác thảo xong lớp trong của nụ hoa, chúng ta sẽ tiếp tục với lớp ngoài. Lớp ngoài thì sẽ thấp hơn lớp trong để chúng ta có thể nhìn thấy cái lớp bên trong. Anh em chia cho mình cái phần này sẽ là phần tâm giữa. Phác thảo xong phần cánh ngoài của nụ hoa, các bạn hãy phác thảo cho mình các hướng của những cánh hoa tỏa ra. Anh em hãy xác định cho mình cái phần tâm. Anh em phác ra những hướng của cánh hoa tỏa ra. Cánh hoa thì nó sẽ có quy luật xa và gần, to và nhỏ. Anh em hãy phác những hướng xa, gần, to, nhỏ và cuộn. Ok, sau khi mà đã phác thảo xong bố cục của một bông hoa, anh em hãy đi vào chi tiết từng cánh hoa. Khi mà những cánh hoa lở ra bên ngoài này, chúng ta sẽ nhìn thấy lớp trong và lớp ngoài của cánh hoa. Và anh em sẽ sắp xếp làm sao khi mà chúng ta mắt nhìn vào phần cánh hoa làm trước, làm sau cũng như to và bé của bông hoa.
Việc còn lại của anh em là tẩy những nét thừa đi và tô đậm lại phần nét. Ok, vừa rồi là những hướng dẫn của mình để anh em có thể vẽ được một bông hoa cúc thật đẹp. Mình chúc cho anh em sẽ càng ngày càng hoàn thiện bản thân và phát triển trong con đường học xăm. Cảm ơn anh em đã theo dõi hết video của mình. Nếu anh em thấy hay và có ích thì đừng quên ấn like, share cũng như bật nút thông báo và đăng ký kênh để mình có động lực ra những video tiếp theo. Cảm ơn anh em.